Bạn tin vào phi công, dù chưa từng thấy mặt họ. Bạn tin vào tài xế, dù chẳng biết họ lái thế nào. Bạn yên tâm ngồi trên chuyến tàu, dù chẳng hiểu nó vận hành ra sao. Chúng ta tin tưởng vào vô số thứ xa lạ mà chưa từng đặt câu hỏi. Nhưng đến khi đối diện chính mình, bạn lại nghi ngờ ước mơ của mình có đủ lớn không? Nghi ngờ bản thân có đủ giỏi không? Nghi ngờ từng bước đi, từng quyết định, từng cơ hội. Có bao giờ bạn nhận ra không? Cả thế giới bạn tin, chỉ thiếu một người, đó là chính bạn. Nếu có thể trao niềm tin cho người lạ, tại sao lại không một lần đặt niềm tin cho trái tim và đôi bàn tay này? Bởi đôi khi, điều bạn còn thiếu không phải sự chỉ đường từ ai khác, mà là lời khẳng định tôi có thể.